thở ra từ từ xuống. Nào hít tay vào hai tay lên tay thẳng lưng thẳng hô. Thở ra từ từ xuống. Now hit tay vào last one hai tay lên tay thẳng đừng quên hold is there. 1 2 3 4 5 6 thở ra hai tay xuống nhìn xuống. 1 2 3 4 5 6 hai tay lên đến nó hít tay vào lưng thẳng thở ra tay chạy sang trái tay phải lên mắt mình lên. 1 2 3 4 5 6 now hít tay vào thở ra đôi bên slowly từ tay phải xuống đừng quên. 1 2 3 4 5 6 hai tay lên gào để nó hít tay vào tay thẳng lưng thẳng thở just slowly từ từ bên trái bend your body left side keep your both hands straight. 1 2 3 4 5 6 để nó hít tay vào thở ra đôi bên hai tay thẳng đừng quên hold is there. 1 2 3 4 5 6 hai tay thẳng để nó hít thở ra quay trái twist here tay trái sau nằm đùi phải kế cho right thigh look back. Now hít tay vào hai tay lên thở ra quay phải twist your body right side look back. Now hít tay vào hai tay lên thở ra đôi bên slowly từ từ quay trái. Now hít tay vào lên thở ra đôi bên slowly từ từ quay phải. Lần cuối last one. Now hít tay vào thở ra quay trái đừng quên hold is there lưng thẳng quay trái sau. 1 2 3 4 5 6 thì nó hít tay vào thở ra đôi bên slowly từ từ quay phải lưng thẳng hít thở viên thoáng. 1 2 3 4 5 6 hai tay lên cao thì nó hít tay vào mặt mình lên tay thẳng lưng thẳng thở ra hai tay sang trái đầu xuống nhìn xuống bend forward drop your both palm left side. 1 2 3 4 5 6 hai tay lên mặt mình lên để nó hít tay vào thở ra đôi bên slowly từ từ sang phải right side. 1 2 3 4 5 6 thì nó hít tay vào hai tay lên mặt mình lên thở ra hai tay sau tay lên cúi xuống đầu xuống bên forward tay lên cao. Now hít tay vào lên hai tay lên một lần nữa thở ra cúi xuống đầu xuống tay lên cao lên xuống. Lần cuối last one. Now hít tay vào hai tay chắp tay tay thẳng nhìn lên mắt nhìn lên chừng quên. 1 2 3 4 5 6 thở ra hai tay sau hai tay đăng tay interlock your finger tay lên cao lift your both hand up. 1
2 3 hai tay đắng tay 4 5 6 nào hít tay vào đầu lên hai tay lên thò cho tay xuống chân thẳng lật chân lật tay relax ya thả lỏng. Ok, từ từ chụp chân thẳng lưng thẳng, chân phải cặp chọi chân trái thẳng, hai tay lên cầu thế nào, hít tay vào, thò cho tay phải xuống, mầm lên, xoay quay, chân trái thẳng, cố lên, keep your left leg straight. Mầm xuống, thế nào, hít tay vào, hai tay lên, từ từ nhìn tới thò ra, hai tay từ từ sang trái, tay thẳng đầu xuống, straight here. Drop your palm left side. Now hít tay vào hai tay lên, thở ra tay phải xuống, mầm lên chân trái thẳng, mầm lên cao, lift your hip up as much as you can. Mầm xuống, then now hít tay vào hai tay lên, thở ra từ từ hai tay sang trái, đầu xuống, tay thẳng lưng thẳng stretch. Now hít tay vào lần cuối last one, thở ra tay phải xuống, mầm lên chung quanh hold it there. 1 2 3 4 5 6 từ từ mầm xuống, hai tay lên từ nào hít thở ra hai tay sang trái chung quanh hold it there. 1 2 3 4 5 6 từ nào hít tay vào hai tay lên thở ra hai tay nằm gõ chân xoay quay mắt mình lên chung quanh 1 2 3 4 5 6 đầu lên hai tay lên từ nào hít tay vào thở cho tay xuống chân trái gập hai tay nằm gõ trên chân trái lên cao từ nào hít tay vào tay thẳng chân thẳng lưng thẳng 1 2 3 4 5 6 từ từ hai tay gập chân lên cao đo chọc chân chân thẳng lưng thẳng 1 2 3 4 5 6 từ từ chân thẳng tay chạy xuống chân lên xoay quay mắt nhìn lên nhìn bên phải cố lên slowly cố lên trời cố lên 1 2 từ từ tay chạy xuống 4 5 6 từ nào hít thở cho xuống quay lại come back chân thẳng đôi chân slowly từ từ chân trái gấp chân phải thẳng lưng thẳng bend your left leg now hít tay vào hai tay lên thở cho tay trái xuống mầm lên xoay quay gấp lưng cô về từ từ mầm xuống then now hít tay vào thở ra hai tay sang phải đầu xuống drop your both from right side stretch here now hít tay vào lên thở ra tay trái xuống mầm lên xoay quay gấp lưng cô back từ từ mầm xuống then now hít tay vào thở ra hai tay sang phải đầu xuống tay thẳng lưng thẳng chân now hít tay vào lên thở ra tay trái xuống từ từ mầm lên đừng quên hold it there 1 cố lên 2 3 4 5 6 từ từ mầm xuống hai tay lên từ nào hít thở ra hai tay sang phải đầu xuống hít thở bình thường 1 2 3 4 5
6 hai tay lên đến tháng. Then now hít thở và hai tay gập chân phải nằm gõ trên. Xoay quay mắt nhìn lên. Đừng quên hai tay gập. 1 2 3 4 5 6. Then now hít tay vào. Thở và tay xuống. Chân phải nằm gõ trên hai tay. Then now hít tay vào, chân lên slowly từ từ cô lên tay thẳng chân thẳng lưng thẳng. 1 2 3 4 5 6. Hai tay gấp chân lên đo chập chân chân thẳng lưng thẳng. 1 2 3 cô lên slowly. 4 5 6. Từ từ chân thẳng, tay trái nằm chân, tay phải xuống, mắt nhìn lên cô lên trung quên. Look at your left side. 1 2 3 4 5 6. Then now hít thở và quay lại chân thẳng, lắc chân lắc tay, relax. Từ từ hai chân gấp, lưng thẳng lên thẳng. Then now hít tay vào, hai chân lên. Thở và tay trái xuống, mầm lên trời. Slowly cô lên trung quên. 1 2 3 4 5 6. Từ từ mầm xuống hai chân lên. Then now hít thở và quỳ xuống, hai tay xuống, đầu xuống. 1 2 3 4 5 6. Đôi bên. Then now hít tay vào, thở ra, tay phải xuống, mầm lên. Drop your right palm, lift your hip up. 1 2 3 4 5 6. Từ từ mầm xuống. Then now hít tay vào, thở ra quỳ xuống, hai tay xuống, đầu xuống. 1 2 3 4 5 6. Then từ từ hai tay lên. Then now hít thở và tay trái gấp. Then slowly tay phải, chân trái nằm chân, mầm lên trời. Slowly từ từ mầm lên. Cô lên tay thẳng chân thẳng. Đừng quên hold is there. Slowly từ từ. 1 cô lên cô. 2 3 4 5 6. Từ từ xoay quay xoay tay, chân thẳng, mắt nhìn lên. Đừng quên hold is there. Rotate your shoulder, take your leg over to your head. 1 2 cố lên. 3 từ từ mầm lên cao chơi. 4 5 6. Ok, chân xuống chân gác, hai tay lên cao. Then now hít tay vào, thở và hai tay sau lưng ha, hai tay đăng thái, quỳ xuống. Interlock your finger, then slowly bend forward. 1 2 3 4 5 6. Then now hít tay vào, hai tay lên, thở ra, đôi bên tay phải gấp, tay trái chân phải nằm chân trên your right leg. Then từ từ mầm lên. Then now hít tay vào, tay thẳng chân thẳng, mắt nhìn lên. 1 try to look up. 2 3 4 5 6. Slowly từ từ xoay quay chân thẳng, mặt nhìn lên, mầm lên cao. 1 try to lift your hip up. 2 3 4 5 6. Ok, từ từ mầm xuống chân xuống, gập chân hai tay lên cao. Từ nào hít tay vào, thở ra hai tay sau lưng, quỳ xuống đăng tay, hai tay đăng tay. Cô lên 1 2 3 4 5
Sao hai tay lên cao, nhìn thẳng lưng thẳng, đến từ từ nhìn thổi từ nào hít thở, giật tay chạy xuống, chân cặp mầm lên, slowly tay phải xuống trời, tay phải xuống cổ, nhìn về, nhìn sau. One, look back ha. Two, three, hai chân cặp. Four, five, six, good tốt. Bên nào hít từ vào hai tay lên, thò ra đôi bên tay phải xuống, từ sang chạy, mầm lên, tay chạy xuống. First drop your right palm, then drop your left palm. One, two, three, four, five, six. Từ mầm xuống, hai tay lên cao cổ. Last one, then now hít thở ra, cúi xuống, hít thở bên thẳng. Cố lên. One, two, three, four, five, six. Ok, then now hít thở ra tay xuống, hai chân thẳng, lật tay. Relax your head. Từ từ hai chân cáp.